Hôm nay mình hướng dẫn các bạn cách làm bò viên dai giòn tại nhà, không cần phụ gia. Có một nguyên liệu mà ít ai nhắc đến, đó là lòng trắng trứng. Bạn cứ thử công thức này của Phương nha. Và mình sẽ hướng dẫn cái cách mà mình sẽ tạo bò viên làm sao cho thật là đẹp, mà nhanh nữa. Và cái sai lầm lớn nhất đó là cái cách luộc. Luộc sai cách thì bò viên sẽ bở và bị lạt nhách. Phương thường làm số lượng nhiều, mình chia phần đông đá để dành ăn dần. Hôm nay mình đơn giản là dùng thịt bò xay sẵn của siêu thị. Ở đây công thức sẽ là 1 kg. Tất nhiên là các bạn có thể tự mua thịt về xay. Bò viên thì không có kén loại thịt. Mình mua bò bắp về làm thì sẽ ra là bò viên gân, có độ dai, sần sật. Không cần phải mua thịt roast beef hoặc là thịt filet nha, tại vì những cái loại thịt đó thì nó quá phí cho cái món bò viên. Thường thì kết cấu sẽ rất là mềm và quá ít gân và mỡ, bò viên rất là dễ bị bở, thiếu độ dai. Giá thành lại cao mà nó không có đáng các bạn. Bây giờ nguyên liệu tiếp theo là mình cần có bột nở, baking powder, Phương dùng 4 gram. Thật ra là không cần luôn cũng được các bạn, nhưng mà chút xíu bột nở sẽ tạo cái độ nở nhẹ. Cái viên bò viên nó có độ xốp và không có đặc cứng. Các bạn lưu ý là mình không có dùng muối nở baking soda nha, tại vì nó có tính kiềm mạnh, sẽ phá vỡ cấu trúc protein trong thịt, làm thịt bị mềm, không có được dai. Tiếp theo là 50 gram tinh bột khoai tây, Phương để hình cái gói bột. Ở Đức thì các bạn mua cái hiệu Gut und Günstig, thì siêu thị nào cũng có. Mình cho hai loại bột này vào trong cái túi thịt, lát nữa mình sẽ nhồi ở trong đây luôn. Phương sử dụng thêm nữa là một cái lòng trắng trứng khoảng 30 gram. Protein trong lòng trắng khi gặp nhiệt nó đông lại và liên kết với protein của thịt. Myosin nữa các bạn, tạo một cái dạng gel làm cho bò viên có thêm cái độ dai đàn hồi. Đây là những cái chất khi mà mình làm bò viên tạo thêm độ dai mà không dùng tới phụ gia. 20 gram tỏi xay, 100 gram nước đá lạnh. Mình cho thêm nước đá lạnh để giảm lực ma sát khi mà mình xay hoặc là nhồi thịt. Thì nước đá nó cũng giúp cho thịt mỡ hòa quyện mịn với nhau. 60 gram dầu ăn, hơi nhiều hơn so với những cái công thức mà các bạn làm chả lụa nha. Tại vì thịt bò nó có hàm lượng chất béo ít hơn so với là thịt heo. Tiếp theo nữa là 10 gram dầu mè, 40 gram nước mắm ngon, 1 muỗng cà phê tiêu. Phương dùng tiêu đen và tiêu trắng luôn, tại vì mỗi loại tiêu nó sẽ có hương vị và mùi thơm khác nhau. 40 gram đường. Bạn ăn được bột ngọt thì mình có thể cho nửa muỗng cà phê. Ở đây Phương có nữa là hạt nêm bò, 10 gram. Hạt nêm từ xương heo cũng được, nhưng mà ở đây Phương dùng hạt nêm bò, đây là hiệu của Hàn Quốc. Vậy là xong rồi đó các bạn, mình sẽ trộn đều cái hỗn hợp này lên. Nhồi thật là mịn cho mọi nguyên liệu hòa quyện. Các bạn mà xem video của Phương á, có nhiều cô chú anh chị mà lớn tuổi. Thường thì mọi người sẽ có một cái công thức mà mình đã làm nhiều năm rồi. Mọi người cứ tin tưởng và làm theo cái công thức này, đừng có thêm bớt bất cứ một cái nguyên liệu nào hết. Thường thì mọi người sẽ có cái tâm lý là so sánh nhiều công thức với nhau và tự gia giảm. Phương khuyên là không nên, mình nên một lần theo sát công thức và làm thành công trước cái đã. Sau đó thì các bạn có thể tự gia giảm theo cái cảm nhận riêng hoặc cái kinh nghiệm riêng của mình. Bạn nào mà hay bị đau tay thì các bạn có thể dẫm lên bằng chân như vậy. Phương chỉ quay một đoạn ngắn thôi, nhìn nó cũng hơi phản cảm chút ha. Bây giờ mình dàn cho nó mỏng ra khoảng 1 cm và mình mang đi cất tủ đông đá khoảng 2 tiếng. Trong quá trình xay hoặc nhồi thì hỗn hợp thịt luôn phải được giữ lạnh khoảng chừng 2 đến tối đa là 4 đến 5 độ C thôi. Hỗn hợp thịt đã được đông đá khoảng chừng 50%, mình mang thịt ra quết. Phương dùng cái máy nhồi bột và dùng cái dẹt này nè, và mình quết thịt nó sẽ nhanh và mạnh hơn. Cũng mắc cười lắm, một số bạn mua máy nhồi bột có phụ kiện 3 cây que, một cái phới lồng, một cây xoắn, một cây dẹt. Nhưng mà thường á, mọi người không để ý đến cái cây dẹt này và cất nó vô nhà kho đâu mất tiêu luôn, mà không biết cách xài. Cái cây này mình quết bột bánh canh nè, hoặc là chè trôi nước, hoặc là bạn quết chả, rất là hữu dụng luôn. Mình sẽ quết tổng cộng thời gian là khoảng 10 phút và chia ra làm 3 hiệp. Cứ 3 phút thì mình ngừng, quét bột ở trên thành thau xuống và mình tiếp tục quết. Tốc độ quết sẽ là khoảng trên trung bình một chút nha. Phương có 10 số thì mình sẽ để khoảng số 6, số 7. Máy nó hơi rung nhẹ thôi, chứ các bạn đừng có để mức tối đa. Mức tối đa thì không có tốt cho máy, mà thịt thì sẽ ngày càng dai và rất là nặng. Đây là thịt của mình, rất là mịn và dai. Mặc dù khi mà mình mua thịt xay sẵn thì nó còn hơi lợn cợn, nhưng mà trong quá trình nhồi, đông đá và quết thì thịt hoàn toàn thành một hỗn hợp mịn như vậy.
Nếu bạn không có máy quét như Phương thì bạn cứ đem cái gói thịt ra sau khi đông đá khoảng nửa tiếng. Nhồi bằng tay hoặc là giẫm bằng chân cũng được. Cứ khoảng 30 phút đông đá mình mang ra mình lặp lại thao tác đó khoảng 4 đến 5 lần. Cách luộc bò viên cũng rất là quan trọng. Luộc sai cách là bò viên sẽ lạt nhách và bở bệt. Ở đây Phương cho 3 lít nước, gấp 3 lần cái lượng thịt nha. Thịt của mình là 1 kg. Cho vào đây là 2 củ hành hương, vài ba lát gừng và 1 thanh quế nhỏ, 2 muỗng canh rượu trắng. Đây là cái cách ướp cho cái nước luộc của mình nó có đậm đà. Tại vì nếu mà nước luộc nó bị lạc thì cho thịt có gia vị vào thì nó sẽ bị cái nguyên tắc thẩm thấu, rút hết gia vị trong thịt ra ngoài. Cho nên nước luộc nó phải được nêm nếm. Phương có thêm nữa là 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột ngọt và 20 gram hạt nêm từ thịt. 1 muỗng cà phê dầu mè để nước luộc được rất là thơm. Đây là cái mùi hương đặc trưng rất thơm của bò viên. Luộc bò viên thì mình sẽ luộc từ nước lạnh nha. Tại vì luộc từ nước sôi thì bò viên nó sẽ bị bở, cũng như là nước ngọt trong thịt nó sẽ tiết ra hết. Phương có thấy một số bạn dùng dầu ăn để chống dính, nhưng mà bạn đừng nên dùng dầu ăn. Mình chỉ dùng nước để mình nắn những cái viên bò viên, nó sẽ rất là láng. Cái muỗng mình cũng nhúng vào trong nước, bóp nhẹ. Các bạn bóp đến khi nào mà nó có cái độ mịn mượt như mình mong muốn thì mình dùng cái muỗng mình dít nó ra, cho thẳng vào trong nước luộc. Phương quên, cái nước luộc này mình dùng nước lạnh và Phương có cho vào trong nước luộc là khoảng chừng 10 viên đá cục. Nước lạnh sẽ làm cho những viên bò viên này nó se mặt lại. Thật ra là Phương thấy làm bò viên rất là nhàn hơn là mình làm chả lụa có gói lá chuối. Nhìn thì nghĩ là hơi mất công nhưng mà mình nắn rất là nhanh các bạn, khoảng chừng 15-20 phút là xong à. Từ lúc mà mình có con nhỏ thì các món chả nè, bò viên, thịt xay hay là mọc là mình đều tự làm ở nhà. Bình thường nếu mà thịt bò bắp giảm giá thì Phương cũng tự mua về, mình tự xay, mình có máy xay. Công thức nguyên liệu phân lượng y chang như vậy thôi. Nhưng mà bò bắp sẽ có cái độ chắc và cứng hơn một chút và có độ gân sần sật. Vậy là xong. Bây giờ mình mới bắt nguyên cái nồi này lên bếp, mở lửa mức cao nhất. Các bạn lưu ý là mình sẽ không để cho nước sôi ùn ụt 100 độ C. Luộc bò viên mình chỉ luôn đợi đến cái nhiệt độ đạt khoảng 85-90 độ. Nó vừa lăn tăn, bạn thấy rất là nhiều bọt nổi lên trên bề mặt. Những viên bò viên bắt đầu đổi màu. Như vậy là được rồi nha. Phương chuẩn bị một cái thau nước đá lạnh. Nước phải thật lạnh để mình sốc nhiệt, tạo thêm độ giòn dai cho bò viên. Các bạn lưu ý nha, mình để nó sôi ùn ụt là coi như bò viên lạt nhách mà cái nước ngọt nó ra hết vào nước luộc luôn. Cho vào nước đá lạnh thì mình cũng nhanh tay rửa lại một lần cuối cùng nữa cho nó sạch bọt. Đừng ngâm trong nước quá lâu nha. Những viên bò viên rất là dai, giòn và trắng. Các bạn xem thành phẩm nè. Công thức này thì nếu bạn nào thích đậm đà hơn có thể tăng thêm chút xíu hạt nêm hoặc là chút xíu nước mắm. Mình không có ướp muối nha. Bò viên dai giòn là nó sẽ tưng tưng như là cái trái banh bóng bàn đó các bạn. Nhà Phương thì có 4 người nên mỗi lần mà chia phần đông đá Phương tính khoảng 16 viên cho 4 người là 4 tô. Mỗi tô là 4 viên, rất là tiện, mình chỉ rã đông phần nào mình ăn thôi. Ngoài ăn phở bò thì nhà Phương thường hay ăn với bún bò Huế. Phương sẽ những cách nấu rất là ngon, đậm vị theo cái cách người miền Nam nha, chứ Phương chưa từng ăn bún bò của người Huế bao giờ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hữu ích, làm thành công thì các bạn có thể để lại bình luận cho Phương biết với nha. Xin cảm ơn, hẹn gặp lại các bạn vào thứ 5 tuần sau. Chào tạm biệt.